Nga và Ukraine tiếp tục cáo buộc nhau dội hỏa lực, tấn công không ngừng vào nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Trước diễn biến khôn lường, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA lập tức cảnh báo đừng đùa với lửa. Giữa lúc đó, Kiev tố Moscow bảo pháo kích, dùng lực tấn công vùng Donbass ở miền đông lãnh thổ. Ở phía ngược lại, Nga tuyên bố đánh bại Ukraine ở nhiều hướng, loại bỏ nhiều khí tài hạng nặng của Kiev. Một số diễn biến đáng chú ý khác. Bắc Kinh khẳng định vấn đề Đài Loan là lằn ranh đỏ không được vượt qua trong quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc. Bộ trưởng Nhật Bản thứ ba từ chức chỉ trong vòng 1 tháng. Indonesia vận hành thử nghiệm đường sắt cao tốc hợp tác với Trung Quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế, những diễn biến liên quan đến mặt trận Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo hãng tin Reuters, vào hôm 20 tháng 11, pháo kích đã làm rung chuyển nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia ở miền nam Ukraine. Phía Moscow đã cáo buộc Kiev thực hiện cuộc tấn công nói trên. Bộ Quốc phòng Nga cho biết Ukraine đã pháo kích vào đường dây cung cấp điện cho nhà máy. Trong khi đó, hãng tin TASS dẫn lời Renat Khacha, cố vấn cho Tổng giám đốc điều hành Tập đoàn Năng lượng Quốc doanh Nga Rosenergoatom hôm 20 tháng 11, cáo buộc các lực lượng Kiev đã bắn 15 quả đạn pháo vào một cơ sở lưu trữ chất thải hạt nhân khô và một tòa nhà chứa nhiên liệu hạt nhân mới qua sử dụng của nhà máy Zaporizhzhia. Tuy nhiên, quan chức này lưu ý hiện chưa có dấu hiệu bị rò rỉ phóng xạ sau các sự cố. Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cũng thông tin rằng hơn 10 vụ nổ đã xảy ra vào tối ngày 19 và 20 tháng 11 tại nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu thuộc khu vực Zaporizhzhia. Nhóm chuyên gia của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA hiện đang theo dõi tình hình tại nhà máy và cho biết cuộc tấn công đã làm hư hại một số tòa nhà, hệ thống và các thiết bị. Các chuyên gia cũng có thể nhìn thấy một số vụ nổ từ cửa sổ. Giới chức Ukraine hiện chưa đưa ra bình luận về vụ việc. Lực lượng Nga đã kiểm soát nhà máy Zaporizhzhia không lâu sau khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi cuối tháng 2. Ngược lại, theo hãng tin Sky News, công ty năng lượng hạt nhân Energoatom của Ukraine tố cáo quân đội Nga đã bắn ít nhất là 12 quả đạn pháo vào cơ sở hạ tầng của nhà máy Zaporizhzhia. Bên cạnh đó, cơ quan này còn cho biết, dựa vào những thiệt hại từ đợt pháo kích, có thể thấy rằng kẻ tấn công đã nhắm và vô hiệu hóa một cách chính xác cơ sở năng lượng, cần thiết trong việc khôi phục sản xuất điện. Nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia luôn là tâm điểm cho cuộc đối đầu giữa Nga và Ukraine khi phải hứng chịu nhiều đợt pháo kích kể từ khi cuộc xung đột bắt đầu. Cả Kiev và Moscow đều cáo buộc nhau tấn công cơ sở này và có nguy cơ gây ra tai nạn hạt nhân. Hiện những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Trước tình thế nguy cấp, Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, ông Rafael Grossi, lập tức cảnh báo bất cứ bên nào đứng sau vụ tấn công vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đều phải dừng lại ngay lập tức, bởi hành động này không khác gì đang đùa với lửa, thông tin do Sky News đăng tải. Cụ thể, người đứng đầu IAEA nói rằng, báo cáo từ nhóm của chúng tôi ngày hôm qua và sáng nay vô cùng đáng lo ngại. Các vụ nổ xảy ra tại địa điểm của nhà máy điện hạt nhân lớn này là điều hoàn toàn không thể chấp nhận được và cần chấm dứt ngay lập tức. Như tôi đã nói nhiều lần trước đây, các người đang đùa với lửa. Trong nhiều tháng qua, ông Rossi đã nỗ lực kêu gọi Nga và Ukraine thiết lập vành đai an ninh xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa đạt được thỏa thuận. Trong bối cảnh cơ sở này lại tiếp tục bị pháo kích, người đứng đầu IAEA đã nhắc lại lời kêu gọi khẩn cấp đối với cả hai bên Moscow và Kiev, đồng thời yêu cầu tiến hành đàm phán sớm nhất có thể. Theo giám đốc IAEA, các vụ pháo kích vào cơ sở hạt nhân này đã cho thấy rằng việc thực hiện hóa mục tiêu nói trên là điều cần thiết hơn bao giờ hết. Theo Sky News, hiện chưa có dấu hiệu bị rò rỉ phóng xạ cũng như chưa ghi nhận có thương vong sau vụ pháo kích. Các chuyên gia của IAEA đã liên hệ chặt chẽ với quản lý nhà máy và sẽ tiếp tục đánh giá báo cáo về tình hình. Ông Grossi cho hay. Giữa lúc đó, các lực lượng Nga và Ukraine vẫn đang giao tranh quyết liệt ở phía đông chiến tuyến. Hãng thông tấn TASS dẫn lời phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov, hôm 20 tháng 11 cho biết, quân đội nước này đã đẩy lùi cuộc tấn công của một sư đoàn pháo binh thuộc quân đội Ukraine tại tỉnh Kharkov.
khi đang nã pháo vào các khu dân cư ở Belgorod của Nga. Theo đó, ông Konashenkov nói rằng, lực lượng Nga đã đánh bại sư đoàn pháo binh thuộc lữ đoàn số 40 của quân đội Ukraine tại các khu vực Volchansk và Gestik ở tỉnh Kharkov, giáp với Belgorod ở phía Bắc. Bên cạnh đó, lực lượng Moscow cũng đã phá hủy 4 khẩu lựu pháo M777 do Mỹ sản xuất và hơn 10 quân nhân Ukraine đã bị loại bỏ. Cách Kharkov không xa về phía đông nam, lực lượng hàng không vũ trụ Nga cũng đã phá hủy 2 hệ thống pháo phản lực cơ động HIMARS của quân đội Kiev tại Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng, gọi tắt là DBR. Cụ thể, ông Konashenkov nói rằng, các khí tài mà Mỹ cung cấp cho Ukraine đã bị phá hủy ở khu vực lân cận khu định cư Kramatorsk thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng. Ngoài ra, trong 24 giờ qua, lực lượng phòng không của Nga còn bắn hạ 6 máy bay không người lái cùng 2 tên lửa Oka của quân đội Ukraine tại khu vực này. Hiện những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Không dừng lại ở đó, hãng tin Reuters dẫn phát biểu qua video của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết, các lực lượng Nga đang pháo kích tấn công dữ dội các vị trí quân đội Ukraine. Trong đó, Moscow vào ngày 20 tháng 11 đã thực hiện gần 400 cuộc tấn công chỉ riêng tại các tỉnh phía đông lãnh thổ. Các đợt pháo kích khốc liệt nhất tương tự như trước đây hiện đang xảy ra ở Donetsk. Thời tiết xấu đã hạn chế số đợt tấn công của Nga, nhưng lượng hỏa lực được triển khai vẫn rất lớn. Ông Zelensky nói, tại khu vực Lugan, lực lượng Kiev vẫn đang nỗ lực chiến đấu và tiến lên từng bước. Tính đến thời điểm hiện tại đã có gần 400 cuộc tấn công bằng pháo kích vào khu vực phía đông trong 24 giờ, nhà lãnh đạo Ukraine tiếp tục cho biết. Trước đó, vào hôm 19 tháng 11, Kiev cho biết đã loại bỏ khoảng 60 binh sĩ Nga trong một cuộc tấn công bằng pháo tầm xa ở phía nam. Đây là lần thứ 2 trong vòng 4 ngày phía Ukraine tuyên bố gây ra thương vong lớn trong một đợt phản công. Trong khi đó, hãng tin TASS dẫn lời phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, ông Igor Konashenkov thông tin rằng các lực lượng Moscow đã phá hủy một cơ sở chỉ huy của quân đội Ukraine ở khu vực Kherson. Người phát ngôn cho biết, một sở chỉ huy gần khu định cư Vyseloye ở vùng Kherson đã bị phá hủy. Song song đó, 62 đơn vị pháo binh ở các vị trí khai hỏa, binh lính và nhiều khí tài quân sự ở 153 khu vực cũng đã bị lực lượng Nga áp đảo. Lực lượng Nga sau khi rút khỏi Kherson đã được tái bố trí đến vùng Donbass ở miền đông Ukraine, củng cố các vị trí tại Lugan và Donetsk. Ở một diễn biến khác, cảnh quay bằng máy bay không người lái do đài truyền hình TVN của Ba Lan ghi lại hôm 20 tháng 11 cho thấy, sự cố tên lửa hôm 15 tháng 11 tại ngôi làng gần biên giới Ukraine khiến cho 2 người thiệt mạng đã để lại một miệng hố lớn, thông tin do Reuters đăng tải. Đoạn phim cũng cho thấy, các cửa sổ trên các tòa nhà xung quanh một cơ sở sấy ngũ cốc ở làng Prigorod đã bị phá vỡ. Anh Dominic, một cư dân của thị trấn nói rằng, sóng xung kích do vụ nổ gây ra là khá lớn, kính ở cửa ra vào và cửa sổ tầng hầm đều bị nứt, tường vỡ vụn. Anh Dominic nói, Ba Lan và các đồng minh phương Tây đều cho rằng bằng chứng từ hiện trường cho thấy vụ nổ là do đạn phòng không Ukraine chệch hướng khi đánh chặn tên lửa Nga. Phía Kiev bày tỏ nghi ngờ về kết luận trên và kêu gọi điều tra cũng như cử các chuyên gia đến hiện trường vụ rơi tên lửa. Hiện quá trình điều tra đã hoàn thành, lực lượng biên phòng Ba Lan hôm 20 tháng 11 cho hay. Cả Ba Lan, Mỹ và các đồng minh phương Tây đều tuyên bố Nga vẫn là bên phải chịu trách nhiệm cuối cùng vì đã tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, dẫn đến sự cố ở Ba Lan. Liên quan đến mối quan hệ Mỹ-Trung, hãng tin Sputnik hôm 20 tháng 11 dẫn lời Ngoại trưởng Vương Nghị chỉ rõ, Đài Loan là lằn ranh đỏ an ninh đối với Trung Quốc mà Washington không bao giờ được vượt qua. Trước những lời nói và việc làm đầy sai trái gần đây của Mỹ về vấn đề Đài Loan, cũng như nỗ lực của Washington nhằm tạo ra một ranh giới trong quan hệ Trung-Mỹ, Chủ tịch Tập Cận Bình đã giải thích toàn diện và hệ thống về nguồn gốc của vấn đề Đài Loan và quan điểm chính của Trung Quốc. Nhà lãnh đạo chỉ ra, vấn đề Đài Loan là trung tâm các lợi ích cốt lõi của Trung Quốc và cốt lõi của quan hệ Trung-Mỹ, Ngoại trưởng Vương Nghị chỉ ra trong một tuyên bố của Bộ Ngoại giao hôm 20 tháng 11. Theo Sputnik, ông Vương nhấn mạnh, Đài Loan độc lập không phù hợp với hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan và người dân Trung Quốc sẽ không bao giờ đồng ý với bất kỳ ai muốn tách Đài Loan khỏi Trung Quốc. Theo Ngoại trưởng, vấn đề này là nền tảng chính trị và lằn ranh đỏ không ai có thể vượt qua. Nhà ngoại giao Trung Quốc kêu gọi Mỹ tuân thủ cam kết 4-0 và 1-0 có ý định, trong đó nêu rõ không ủng hộ Đài Loan độc lập. Theo ông, trong cuộc hội đàm với Tổng thống Joe Biden, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh mối quan hệ giữa Trung Quốc và Mỹ không nên là một trò chơi có tổng bằng không, trong đó một bên cạnh tranh hoặc phát triển mạnh hơn bên kia. Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết, Chủ tịch Trung Quốc đã thông báo cho người đồng cấp rằng
Mỹ có nền dân chủ kiểu Mỹ và Trung Quốc có nền dân chủ kiểu Trung Quốc. Cả hai nước đều phải công nhận và tôn trọng các hệ thống và con đường khác nhau của đối phương. Thông báo của Bộ Ngoại giao Trung Quốc được đưa ra sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Joe Biden hồi tuần trước đã hội đàm bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại Indonesia. Đây là cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Biden nhậm chức vào đầu năm 2021. Cuộc gặp kéo dài 3 tiếng đã làm giảm mức độ lo lắng của giới quan sát về việc quan hệ hai nền kinh tế lớn nhất thế giới tiếp tục trượt dốc và đi đến bờ vực chiến tranh lạnh mới. Đài NHK hôm 20 tháng 11 đưa tin, Bộ trưởng Nội vụ Nhật Bản đã nộp đơn từ chức giữa lúc hứng làn sóng chỉ trích liên quan đến những cáo buộc về các báo cáo tài trợ chính trị không chính xác. Bộ trưởng Nội vụ Gerarda Minoru bị điều tra sau khi truyền thông đưa tin. Một nhóm liên quan đến các khoản nợ tài trợ chính trị của ông đã liệt kê một người đã khuất là kế toán của vị bộ trưởng. Trước đó, hôm 19 tháng 11, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio, ông nói với báo giới rằng ông sẽ sớm quyết định có nên sa thải ông Gerarda hay không. Đây là thời điểm khó khăn bởi chính quyền của ông phải tập trung giải quyết một số vấn đề thách thức. Ông cũng nhấn mạnh rằng các bộ trưởng trong nội các phải hoàn thành trách nhiệm giải trình của họ. Nhà lãnh đạo cũng đang nhanh chóng cân nhắc để chọn ra người thay thế ông Gerarda. Theo NHK, các đảng đối lập đã kêu gọi Thủ tướng Kishida thay thế ông Gerarda, nói rằng ông không phù hợp để lãnh đạo Bộ Nội vụ, cơ quan giám sát luật kiểm soát tài trợ chính trị. Ngay cả khi trong đảng Dân chủ tự do của chính ông Kishida, một số người cũng cho rằng lời giải thích của ông Gerarda là chưa đủ. Trước đó, hai bộ trưởng trong nội các của ông Kishida đã từ chức chỉ trong vòng 1 tháng, bao gồm Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Damagiwa Daishiro và Bộ trưởng Tư pháp Hanashi Yasuhiro. Việc một bộ trưởng thứ ba từ chức được cho sẽ là đòn giáng nặng nề vào Thủ tướng Kishida và nội các của ông. Mới đây, trong buổi gặp mặt bên lề hội nghị của tổ chức G20, Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Joko Widodo cùng nhau theo dõi quá trình vận hành thử nghiệm dự án đường sắt hợp tác giữa Trung Quốc và Indonesia. Hãng tin Reuters cho hay, trong cuộc họp ngày 16 tháng 11 tại Bali, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Indonesia Joko Widodo cùng nhau nghe báo cáo tóm tắt về tiến độ xây dựng và theo dõi quá trình vận hành thử nghiệm tuyến đường sắt cao tốc Jakarta-Bandung. Theo Reuters, đây là tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên ở Indonesia và Đông Nam Á, được Trung Quốc và Indonesia ký hợp đồng xây dựng vào tháng 10 năm 2015. Hiện tại, dự án đã bước vào giai đoạn đặt đường ray khi toàn bộ đường hầm cống và 90% hạng mục hạ tầng được hoàn chỉnh. Với tốc độ 350 km/h, tuyến đường sắt cao tốc Jakarta-Bandung sẽ giúp cho thời gian di chuyển giữa Jakarta và Bandung giảm từ 3 giờ xuống chỉ còn 40 phút. Được biết, tuyến đường sắt này dự kiến sẽ khai trương vào tháng 6 năm 2023, là dự án hàng đầu kết hợp giữa sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc với chiến lược điểm tựa hàng hải toàn cầu của Indonesia. Theo Reuters, hôm 18 tháng 11, cư dân phía Tây bang New York, Mỹ đã phải vật lộn trong trận bão tuyết hiệu ứng hồ nguy hiểm với tuyết rơi dày hơn 1,8 mét ở một số khu vực, khiến cho giao thông bị đình trệ và ít nhất là 2 người thiệt mạng. Giới chức địa phương hôm 19 tháng 11 tiếp tục ban bố lệnh hạn chế di chuyển bằng đường bộ và buộc các hãng hàng không phải hủy các chuyến bay ở khu vực Buffalo, phía bắc tiểu bang, trước tuần nghỉ lễ Tạ Ơn. Thống đốc New York, Kathy Hochul đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp hôm 17 tháng 11 đối với các khu vực phía Tây bang này, bao gồm các cộng đồng dọc theo phía đông của hồ Erie và hồ Ontario. Theo dự báo, điều kiện thời tiết có thể kéo dài đến sáng ngày 21 tháng 11. Thống đốc bang New York, Kathy Hochul đã yêu cầu lực lượng vệ binh quốc gia triển khai khoảng 150 nhân viên tới bang này để giúp dọn tuyết cũng như hỗ trợ người dân tại những vùng thuộc quận Erie, nơi chịu ảnh hưởng mạnh nhất của vùng bão tuyết. Phát biểu tại cuộc họp báo, bà Hochul cho biết sẽ ký vào đơn đề nghị ban bố tình trạng khẩn cấp liên bang để có ngân sách ứng phó với trận bão tuyết này. Bà Hochul cho biết gần 90 vụ xe đâm đã được ghi nhận, trong khi gần 290 người phải nhờ đến lực lượng cứu hộ giải cứu do bị mắc kẹt trên đường do bão tuyết. Nhiều chuyến bay bị hủy bỏ do tuyết rơi dày gần 1 mét tại sân bay quốc tế Buffalo Niagara. Buffalo, thành phố lớn thứ hai của bang New York, cũng áp dụng lệnh cấm đi lại vào sáng ngày 19 tháng 11. Theo cơ quan thời tiết quốc gia Mỹ, thành phố này ghi nhận lượng tuyết rơi kỷ lục trong ngày lên tới hơn 4,8 mét, vượt kỷ lục 2,2 mét ghi nhận năm 2014. Hãng tin Sputnik hôm 20 tháng 11 dẫn lời một quan chức NASA tuyên bố rằng Mặt trăng có thể là nơi lưu trú dài hạn của con người sớm nhất là trong thập kỷ này. Howard Hu,
Người đứng đầu cơ quan chương trình tàu vũ trụ mặt trăng Orion của cơ quan vũ trụ Mỹ cho biết, chúng tôi sẽ đưa con người lên mặt trăng và họ sẽ sống trên bề mặt đó và tiến hành nghiên cứu. Nói với báo giới, chuyên gia thừa nhận, vẫn cần những môi trường sống được thiết kế riêng nhằm hỗ trợ các sứ mệnh khoa học tham vọng như vậy. Hội Quốc hữu ca ngợi việc NASA phóng thành công bộ đôi tàu vũ trụ và tên lửa thuộc sứ mệnh mặt trăng Artemis 1. Đây là bước đầu tiên trong sứ mệnh đưa các phi hành gia trở lại mặt trăng, ông Hu nói thêm. Artemis 1 là nhiệm vụ mở đầu cho chương trình Artemis của NASA nhằm đưa con người lên mặt trăng sinh sống và làm việc lâu dài. Nhiệm vụ dự kiến sẽ kéo dài 42 ngày, trong đó tàu vũ trụ không chở người Orion sẽ phóng tới quỹ đạo mặt trăng, sau đó bay quanh mặt trăng rồi quay về trái đất. Được biết, chương trình thám hiểm mặt trăng Artemis được chia làm 3 giai đoạn. Sau nhiệm vụ Artemis 1, Artemis 2 sẽ đưa các phi hành gia bay quanh mặt trăng vào khoảng năm 2024. Đến năm 2025, các phi hành gia sẽ hạ cánh xuống bề mặt mặt trăng ở Artemis 3. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.